Ở một góc trời xa thật xa, nhà thơ thả hồn mình theo áng mây trôi, như mây chuyên chở những bóng hình thương tận cuối trời. Hình ảnh đó được ghi lại trong bài Thoáng Mây của nhà thơ Ngọc Diệu, sẽ do tác giả và nghệ sĩ Bích Ngọc cùng trình bày. Một thoáng mây trôi trời phương Bắc, hồn tôi theo gót dấu mây trôi. Tôi thu tất cả vào trong mắt, những bóng hình lòng em có lành như